Zippo Tính Ngô ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Xin chào tất cả các anh em gần xa. Chúc anh em mình có ngày mới thuận lợi và bình an. Thì hình thức giao dịch thì bên em vẫn như cũ, chuyển khoản full em bao ship, ship code cọc 100k và không bao ship nha anh em. Em lên trên em mã số 1 nè, một cái Zippo new nha anh em. Cái này hàng săn sale nè, hàng sale nha anh em, giá rất là mình yêu thương nha. Cây đời số 2012 ha, 2012 nha anh em. Bên đây nó phủ sơn màu bạc ha, bên hông thì sơn đen, new full tem đỏ luôn nha anh em, new full box tem đỏ luôn, new hoàn hảo nha anh em. Cái này em giao lưu chỉ có 500 thôi, 500 nha anh em, mã số 1 500. Mã số 2 nha anh em, một cây rôm phơi xước emblem xu, tiền xu của Nhật nè, 98 nha anh em, 14 là mã 1998, nguyên zin hết nha. Chủ đề hai mặt luôn, khắc ăn mòn zin hãng hai mặt. Cái này chưa bị cấn mớp ha, chưa có cấn mớp cho anh em. Bánh xe bán nè, ruột 98 trùng 5 nha anh em. Này ruột 99 anh em, giỏ 98 ruột 99 nha, 99 hay 98, 99 giỏ 98 ruột 99 nha anh em. Lệch 5 nha, lệch 5 em giao lưu 600 nha, giỏ ruột lệch nha anh em, 600 nha. Rồi 600. Mã số 3 nè, đồng khối nha anh em, sorry crash nè, được khắc ăn mòn zin hãng nè. Cái này còn nguyên keo nè, 12 la mã, 96 ha, 96 còn nguyên keo luôn nha anh em, chưa qua xì ba đánh bóng luôn, lớp keo 2k còn luôn nè. Âm hay á, cái này âm hay nha anh em. Âm hay bánh bén nè, ruột 12 la mã trùng ha, nguyên zin hết. Cái này 950 nha anh em, 950 nha. Rồi 950. Mã số 4 nè, mã số 4 nha anh em, 2018 đồng tẩy sơn nha anh em, đồng tẩy sơn, đây nguyên zin hết. Cái này âm hay anh em, chưa bị cấn mớp ha. Bánh bén nha anh em, ruột 18 trùng 5 nè, nguyên zin hết. Cái này giao lưu anh em 380 nha, 380 nha anh em. Rồi 380. Mã số 5 nè, đồng khối nha anh em, đồng khối này dính keo nhìn, chín lăm anh em, 96 nha, 96 đồng khối 96 trơn, đồng đang lên nước màu vàng đẹp óng ánh luôn nha anh em. Mặt trước đây có bị trầy ngay đây nè, có trầy nha. Cái này giờ đánh cà na lên là nó lên màu lại là đều hết nha anh em. Rồi bánh xe được nha anh em.
Ruột 12 la mã trùng ha. Đây ruột trùng 5 nha anh em. Bánh bén đồ nguyên zin hết. Cái này 850 ha. Ngã số 5 850. Rồi 850. Mã số 6 nha anh em. Số 6 một cây rơm phơi xước xưa. 19 mấy đây. Chín 60 3 chấm nè. 3 60 gì nè. 1 2 3 4 7 chấm ha. 7 chấm anh em. 7 chấm ha. 7 chấm 1959 nè. 1959 nè. Lề đồ nguyên zin nha. Lề zin hết nha anh em. Phía sau có cấn nè. Nắp có cấn nha anh em. Bánh xe rất là bén ha. Gà lá lúa thay rồi nha anh em. Ruột một mật chữ. Bất bột. Gà lá lúa. Bánh xe sọ chỉ ha. Em giao lưu rẻ luôn. 1250 nha. 1250 thôi. Cái này 1250 nha anh em. 1250. Mã số 6 1250. Mã số 7 nha. Rôm phay xước nè. 06 06 08 06 nha anh em. Một cây 06 rôm phay xước. Lề lối là nguyên zin hết. Đã qua sử dụng rồi nha anh em. Có cấn một chút. Nắp có cấn nha anh em. Bánh xe ok ha. Bánh xe hơi yếu nha nè. Anh em cần thay bánh xe mới em thay nha. Ruột 06 trùng 5 ha. Bánh xe hơi cảm giác là hơi bị yếu ha nè. Rồi cái này chỉ có 350 thôi. 350 nha. Mã số 8 một cây Win tẹt nha nè. Chủ đề cặp pin nè. Pin đắp nổi ha. Win tẹt 93 93 13 hàng chữ. Lề lối nguyên zin. Rồi cái này chưa thấy cấn gì nha nè. Ruột 93 trùng 5 nha anh em. Đó, cái này vỏ ruột trùng nè. Trùng 5 rõ vạch luôn. Rồi em giao lưu cái này 650 ha. 650. 650. 650 nha anh em. Mã số 9 nè. Mã số 9 nha. Một cây chủ đề thổ dân nè. Mã bạc. Lòi xéo 91 nha. Lòi xéo 7 la mã. Sản xuất năm 1991. Tình trạng cái này qua sử dụng rồi. Chưa bị cấn nha nè. Cái này chưa bị cấn mớp. Chủ đề thổ dân hiếm nha anh em. Bánh xe bén này. Ruột hơi mờ nha nè.
ruột hơi M5, còn thấy mờ mờ, ruột mờ giai đoạn nè. Vỏ ruột trùng đời. Cây này 1.300 nha anh em, 1300 nha. Rồi 1300. Mã số 10 nha, cây rơm bóng nha anh em, dòng rơm bóng mọc kép, sản xuất năm 2000. Rơm bóng thì nó có xước tơ nha anh em quay rất là rõ, cho nên những vết xước li ti vẫn thấy rõ luôn ha, cho nên nó hơi xấu, nhưng mà anh em cầm lên tay là vẫn ok lắm nha anh em. Nước rơm còn bóng lắm. Bánh xe ngon lành ha, ruột trùng 5 ha, ruột 16 làm hả trùng, bánh xe ngon lành ok hết. Cái này giao lưu anh em 550 nha. 550 nha. Rồi 550. Mã số 11 nè, tàu chiến nha anh em, LBD 13 nha. Cái này đời La Mã nè, đời La Mã, đời La Mã. Tình trạng niêu nha anh em, niêu chưa có lên lửa nè. Bánh xe kẹt đá luôn. Sử dụng ruột 98 nha anh em, ruột 98 niêu, vỏ như 98 99 gì đó, ruột 98. Bánh xe kẹt đá. Cái này 1450 nha, 1450. Rồi một cây tàu LHD2 nha, LHD2 tàu sân bay. Cái này như khắc ăn mòn, cái này khắc ăn mòn nha anh em, 01 ha, năm đầu tiên của đời số. Tình trạng niêu luôn ha, niêu luôn, chưa lên lửa luôn, hoàn hảo ha. Ruột 01 trùng 5 ha, vỏ ruột trùng 5 nguyên zin hết. Cây tàu này giao lưu anh em 1150 nha, 1150. Rồi xong rồi nữa nha anh em. Anh em chốt được gì thì cứ mạnh dạn comment giúp em nha, giúp bô tính ngô. Cảm ơn tất cả các anh em đã xem.